thôi câu tiếp cả nhà ơi, đừng gài không vô đây câu cũng hơi ghiền nha. Là bên đó người ta có sới đất, người ta làm đúng, người ta đang sới mấy sới chạy ào ào quánh nữa. Rồi giờ mình là soạn cần cái mình chỗ ngồi nha cả nhà. Nào có tới thảy câu có cá cái mình cho cả nhà xem nha. Rồi tạm thời cả nhà chờ mình nha. Đây một em đầu tiên nha. Lên hàng nha cả nhà. Chuyển mưa tới mịt mù nữa cả nhà. Cái này đi câu ưa bị mưa gió quá. Lâu luôn dính cỏ mới chịu à. Quạt đọt hay cả nhà. Gì đây mà sắp dữ quá này cả nhà. Ô cái cha khủng, cha khủng luôn. Cha khủng luôn cả nhà ơi. Cha khủng rồi. Lọc cái nấu này. Cha khủng. Ừ, đúng là cha khủng à, cha khủng. Dính mét nào rồi. Lên được cả nhà. Trời ơi. Rớt nó nóng luôn rồi. Trời ơi, con cá. Ui, con cá này cả nhà. Ôi. Khủng luôn. Ui. Cá khủng. Trời ơi, con cá. Ui, cầm không giáp luôn. Cầm một tay không giáp luôn. Trời ơi. Nó khủng nè cả nhà ơi, nó khủng. Đúng là sau cơn mưa trời đã sáng thiệt. Ôi nó có một khúc rồi cả nhà ơi. Vô rồi, bữa nay vô rồi. Tưởng đâu bữa nay thất bại rồi. Thôi bữa nay vô rồi cả nhà ơi. Bây giờ có mấy con à. Vô rồi. Đây cho cả nhà xem đây. Đây cái cha khủng nha. À, ôi. Cú nè. Hết hộp ngon không? Ủa dở lắm.
nhà có khúc uống nụ. Đúng là sau cơn mưa trời đã sáng. Ôi, quá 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 rồi. Đây, vô rồi. Vô gọng. Ô, vô cái gọng nằm nè, trà quá lửa không cả nhà. Nãy giờ xui giờ hên lại cả nhà. Rớt cái dù của mình. Tài luôn. Dính rồi. Dính rồi. Nó nhỏ. Đấy, dính luôn. Mình. Nhỏ. Trời ơi, cá nhỏ xíu mà nó ăn ghê hồn luôn cả nhà. Cá cha nhỏ nha. Cá cha nhỏ mà nó ăn lôi ghê hồn luôn. Lôi nè. Lôi hết hồn chút xíu mình té luôn. Đó. Nhỏ nha cả nhà. Nhỏ mà làm chút xíu mình té theo nó. Rồi, xin chào cả nhà nha. Clip đi câu cá cha xong và cá mè. Đến đây xin kết thúc nha cả nhà. Tối rồi cả nhà, về cả nhà ơi. Đừng con khủng nha. Đây đừng chú khủng lồ. À. Nay hàng khủng nha. Trắng bông rất là ngon. Hàng khủng. Được 3 em cá cha với 2 em cá trà vinh mà có 2 em quá nhỏ. Rồi thì clip đi câu cá cha xong với cá mè đến đây xin kết thúc nha cả nhà. Hẹn cả nhà lại những video khác nha. Xin chào, chào cả nhà.